Hôm nay là một ngày đặc biệt, ngày mà tôi phải trả ơn với người cha của mình. Buổi sáng, tôi thức dậy thật sớm và chuẩn bị mọi món quà mà cha tôi thích nhất. Sau đó tôi cùng mẹ đi gặp ông ấy. Đứng trước ngôi mộ của cha mình, tôi nhẹ nhàng đặt đống quà mình đã chuẩn bị lên, và bên cạnh đó là một hộp thuốc lá. Cha luôn ghét tôi hút thuốc, nhưng ông lại chết vì nó. Tôi châm lửa cho điếu thuốc cháy lên và để lên bia mộ ông. Một cơn gió mạnh bắt đầu thổi đến và điếu thuốc nhanh chóng lụi đi. Mẹ tôi nhanh chóng giục tôi về và bà ấy sải bước đi. Còn mình tôi ở lại với ngôi mộ. Tôi nhanh chóng đốt hết đống quà ấy để khi ông xuống suối vàng thì ông sẽ thấy chúng. Lúc này, đầu óc tôi trống rỗng nhìn đám lửa đang bập bùng cháy. Tối đó, căn nhà của tôi bùng lên cháy dữ dội. Mẹ tôi thì cố gắng la hét để chạy khỏi nó, nhưng còn tôi thì lại chỉ ngồi im một chỗ. Tôi biết rằng điều này là do cha làm và ông ấy vẫn còn yêu gia đình của mình. Khi tôi còn nhỏ, bố tôi luôn nói, nếu con giết một cái gì đó, con sẽ phải ăn nó. Tôi cho rằng điều đó nghe có vẻ hợp lý, nhưng bố tôi luôn đưa mọi thứ đi quá xa. Tôi nhớ lần đầu tiên nó xảy ra, lúc đó tôi mới 3 tuổi, tôi đã giẫm phải kiến. Tôi khóc và định bỏ chạy, nhưng ông ấy đã tóm lấy tôi và nhét kiến vào miệng tôi, từng con một. Khi tôi 4 tuổi, vào một ngày nọ, bố tôi bắt gặp tôi đang nhổ cánh của một con ruồi. Một lát sau, thấy tôi không ăn, ông ấy quyết định bắt tôi phải mở miệng để đút con ruồi đã chết đó vào miệng tôi. Trong nhiều tuần sau đó, tôi nghĩ mình có thể cảm thấy ruồi đang bay vo ve bên trong đầu mình. Khi tôi 6 tuổi, tôi tự chế cho mình một cái cung tên. Tôi chạy quanh sân sau, bắn mũi tên vào bụi cây, thì mũi tên của tôi vô tình trúng phải một con chim. Bố tôi đang nhìn tôi và ông ấy hét lớn, mang nó vào trong. Khi món ăn đã chín, ông cho ra đĩa và đặt xuống trước mặt tôi. Nước mắt tôi lăn dài trên má. Bố tôi đứng bên cạnh theo dõi để đảm bảo rằng tôi sẽ ăn hết. Nhưng có lẽ bố tôi không tệ như vậy. Ông ấy đã mua cho tôi một con chó nhân dịp sinh nhật lần thứ 12 của tôi. Vài tháng sau, ông quyết định dạy tôi lái xe ô tô khi chúng tôi đang lùi ra sau. Tôi nghe thấy tiếng rắc và phanh gấp. Chúng tôi ra khỏi xe thì thấy con chó cưng yêu quý của tôi bị bẹp rúm dưới bánh sau. Tôi ngã quỵ xuống và bật khóc. Vì sợ phải ăn thú cưng của mình, tôi đã bỏ chạy vào cánh đồng. Tôi dành 2 ngày 2 đêm để ngủ trong rừng. Tôi lạnh và đói, nhưng tôi không muốn về nhà. Vào đêm thứ 3, tôi đợi đến khuya khi mà các đèn trong nhà đã tắt. Sau đó, tôi trèo qua cửa sổ nhà bếp một cách lặng lẽ nhất có thể. Đột nhiên, tôi nghe thấy giọng nói của bố tôi phát ra từ trong bóng tối. Bữa tối của con đã sẵn sàng. Ông bật đèn và chỉ vào một đĩa lớn ở trên bàn. Ở trên đĩa là con chó cưng của tôi, được nướng chín giòn với một quả táo nằm trong hàm. Tôi không thể chịu đựng được nữa nên đã quyết định chạy đi. Nhưng ông ấy đã cản đường tôi. Trong lúc chúng tôi giằng co, ông ấy đã bị vấp ngã và người bị đâm xuyên qua một con dao. Đôi mắt chết chóc của ông ấy cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi bắt đầu khóc và đi ra kho lấy rìu.